Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một món ăn vặt hấp dẫn làm từ khoai tây. Công thức này cực kỳ đơn giản và dễ làm, nhưng thành phẩm lại rất bất ngờ, ngon hơn bánh khoai mỡ luôn nha. Những chiếc bánh khoai tây tròn trịa, vàng ươm dễ thương nè, bên ngoài giòn rụm, bên trong mềm thơm rất thích. Cắn một miếng bánh nóng hổi, bạn sẽ cảm nhận ngay vị bùi bùi, ngọt ngào của khoai tây quyện với mùi thơm lừng của bơ. Hãy vào bếp ngay để tự tay làm thử món ăn này cho cả nhà thưởng thức nhé. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình gọt vỏ khoai tây và cắt nhỏ ra. Sau đó mình cho vào nồi và thêm một chút muối. Đổ nước xăm xắp và luộc cho đến khi khoai chín mềm nha. Sau đó mình đổ phần nước và mình lọc lấy phần khoai chín. Rồi mình dùng dụng cụ ép này để ép cho khoai tây mềm và nhuyễn ra nha các bạn. Ngay khi còn nóng thì dễ ép hơn đó. Các bạn có thể dùng muỗng hoặc là nĩa để nghiền ra cũng được, miễn sao là khoai được mềm và mịn ha. Sau khi nghiền thì mình cân được 800 g khoai nè. Thêm vào khoai tây 100 g bột năng. Để món khoai được giòn hơn thì mình cho vào đây 150 g bột gạo nữa nha. Mình sử dụng bột gạo lọc để bánh được giòn hơn các bạn. Vì bột gạo lọc thường đóng cục như thế này nên mình sẽ cho vào 150 ml sữa tươi vào đây, khuấy cho bột gạo tan ra. Sau đó thì mình cho hết phần bột gạo này vào trong khoai luôn ha. Thêm 4 muỗng canh bơ, khoảng 55 g đó các bạn. Bơ thì mình để nhiệt độ phòng cho mềm, hoặc là các bạn quay trong lò vi sóng cho tan chảy ra ha. Để bánh có vị ngọt, ăn ngon hơn thì mình cho thêm 150 g đường. Các bạn có thể thêm hoặc giảm lượng đường tùy theo khẩu vị nha. Thêm một chút muối để tăng hương vị cho bánh nè. Bây giờ thì mình đeo bao tay vào và nhào hỗn hợp cho nó trở thành một khối bột mềm mịn, không dính tay nữa là được ha. Tiếp đó mình sẽ lấy từng viên bột và vo lại thành từng cái bánh nhỏ như thế này, kích cỡ khoảng bằng viên cá viên đó các bạn. Mình làm lần lượt cho đến hết luôn nè. Trong lúc tạo hình bánh á, thì mình cũng tranh thủ cho dầu ăn vào trong chảo và đun nóng lên. Khi dầu nóng thì mình cho bánh vào chiên luôn nha. Mình thả bánh vào trong chảo để chiên. Mình chiên tầm 5 phút với lửa vừa nha các bạn. Nhớ là đảo đều để cho bánh vàng đều ha. Chiên cho đến khi bánh có màu vàng như thế này là được rồi, mình vớt bánh ra. Để trên giấy thấm dầu cho ráo dầu nha. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món bánh khoai tây chiên giòn rồi. Cắn miếng bánh vào bạn sẽ cảm nhận được độ giòn tan của lớp vỏ ngoài nè, mềm thơm bên trong, bùi bùi của khoai tây như tan chảy trong miệng, rất thích, cứ muốn ăn hoài luôn đó. Hãy vào bếp làm ngay và tự thưởng cho mình món bánh khoai tây chiên giòn tuyệt vời này nhé các bạn. Hy vọng cả nhà đều thích và đặc biệt là các bé sẽ rất thích luôn đó. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thật sự hữu ích,
bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!